ใช่ยมหมูผีThật cho tôi lại. Cái ôn ít tiền một tên nữa. Dạ. Để running nyawa kape. Mana? Con nhâm mấy ôn? Nhâm này. Chân con ác trang. Chân con ác trang á. Ôn đen ấy áp lại là ôn đen thì đi chị chụp anh á. Anh nhà ôn. Sao mình té nó nhầm ban đấy. Nhà mình sân này bom. Nhà mình sân này. Nhà mình sân này tinh mua tham mua cho lôi phi không? Vậy để ăn vậy. Vậy để ăn vậy. Rồi đừng làm vậy luôn. Nhà mình sân này đi. Ở nhà ơi. Về chừng kia đây chừng món nữa. Dùng mình mua vậy. Nó mà không phải quên đi. Cho mọi người mình làm. Đưa sáng nha mình. Mua sao rồi. Đưa mẹ. Vô nè. Vô hai lên này mình. Ăn mà móc đi hết ăn tất cả. Con nhâm ơi. Tầm mến không? Mến tương tới tất cả. Đăng đi bàn.